Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. Heart of the Dark là một bộ phim tâm lý sâu sắc của New Zealand năm 1984 do Michael Firth đạo diễn. Bộ phim tập trung vào các chủ đề lạm dụng, kiểm soát và cuộc tìm kiếm sự giải thoát cá nhân, khám phá các mối quan hệ phức tạp, quyền lực và chấn thương tâm lý. Với cốt truyện rùng rợn về một người nông dân nhận ra ông chủ độc đoán của mình đã phạm tội loạn luân với con gái của mình trong nhiều năm. Bộ phim có sự tham gia của các diễn viên Bruno Lawrence, Terence Cooper và Mary Regan. Và sau đây chúng ta hãy tìm hiểu nội dung cốt truyện của bộ phim. Bộ phim bắt đầu với cảnh Peter Darley, một gã chân kiều người Úc lang thang đến một trang trại hươu. Sự xuất hiện của Peter làm gián đoạn cuộc vui của Jackson, người tự cho mình là quản lý trang trại. Jackson sống cùng con gái Cathy, người đã bị ông kiểm soát và lạm dụng trong nhiều năm. Đang thiếu nhân lực, Jackson chấp nhận thuê Peter để giúp đỡ công việc trên trang trại. Peter được mời đến ngồi ăn tối tại trang trại nơi Jackson giới thiệu anh với người vợ tàn tật và con gái anh, Cathy. Cathy là một người phụ nữ trẻ với vẻ ngoài yếu đuối và cam chịu, luôn sợ hãi trước sự bạo lực của Jackson. Ngay từ khi đến, Peter đã nhận thấy bầu không khí căng thẳng và sự kiểm soát của Jackson đối với Cathy. Anh cũng sớm biết rằng Jackson là một người đàn ông có tính chiếm hữu và hung hãn dữ dội. Điều Peter không biết là Cathy đang bị cha mình lạm dụng tình dục và bất lực để trốn thoát. Bị giằng xé bởi cảm giác tội lỗi và sợ hãi, cô vẫn ở trong hoàn cảnh tàn khốc này để chăm sóc người mẹ bị liệt của mình, nạn nhân của một cơn đột quỵ. Peter bị thu hút và cố gắng kết bạn với Cathy, nhưng cô ấy lại xa cách và sợ hãi trong vô vọng. Dù ban đầu tỏ ra lạnh lùng và ít nói, Cathy dần dần bắt đầu quan tâm và phát triển một mối quan hệ tình cảm với Peter. Khi Peter và Cathy trở nên thân thiết hơn, căng thẳng trong gia đình ngày càng tăng. Jackson bắt đầu nghi ngờ và cảm thấy quyền lực của mình bị đe dọa. Ông trở nên ngày càng bạo lực và kiểm soát hơn, cố gắng giữ chặt Cathy dưới sự kiểm soát của mình. Đúng lúc này, Cathy kể cho Peter nghe về mối tình loạn luân của cha cô trong nhiều năm đối với cô. Peter kinh hoàng khi chứng kiến cảnh lạm dụng và đau khổ của Cathy. Anh quyết định thuyết phục Cathy bỏ trốn cùng anh ta. Không thể tránh khỏi, Jackson săn lùng họ giống như anh ta làm với con nai với tính chiếm hữu tàn nhẫn. Tuy nhiên trong lúc truy đuổi Peter, Jackson đã bị một con hươu húc chết, kết thúc cuộc đời trong đau đớn. Bộ phim kết thúc với cảnh Cathy và Peter rời khỏi trang trại, để lại quá khứ đau khổ và bắt đầu một cuộc sống mới. Heart of the Dark là một bộ phim đáng xem với cách kể chuyện sâu sắc và đầy cảm xúc. Bộ phim không chỉ là một câu chuyện về lạm dụng và kiểm soát, mà còn là hành trình tìm kiếm sự giải thoát và hy vọng. Trong phim, câu chuyện loạn luân giữa Cathy và cha cô Jackson là một yếu tố trung tâm và gây sốc. Nó không chỉ tạo nên cốt truyện đầy kịch tính, mà còn thể hiện sâu sắc những khía cạnh đen tối và sự lạm dụng quyền lực trong gia đình. Jackson là một nhân vật cực đoán và kiểm soát, sử dụng quyền lực của mình để áp đặt và duy trì sự kiểm soát đối với Cathy. Mối quan hệ loạn luân này không chỉ là biểu hiện của sự lạm dụng tình dục, mà còn là một cách để Jackson duy trì quyền lực và thống trị. Cathy trong tình trạng bị kiểm soát và lạm dụng trở thành nạn nhân bị mắc kẹt trong một vòng luẩn quẩn không lối thoát. Cô là nạn nhân của sự lạm dụng kéo dài, chịu đựng những hậu quả tâm lý nghiêm trọng, sống trong sự sợ hãi và tuyệt vọng, không có khả năng phản kháng hay tìm kiếm sự giúp đỡ. Tâm lý của Cathy bị ảnh hưởng nặng nề, dẫn đến sự cam chịu và sự thiếu tự tin. Cô không thể thoát khỏi sự kìm kẹp của Jackson cho đến khi Peter xuất hiện. Sự xuất hiện của Peter mang đến một tia hy vọng và khả năng giải thoát cho Cathy. Peter nhận ra sự bất thường và lạm dụng trong mối quan hệ giữa Cathy và Jackson và quyết định can thiệp. Mối quan hệ giữa Peter và Cathy không chỉ là một tình yêu lãng mạn, mà còn là một hành trình giải thoát giúp Cathy tìm lại sự tự do và lòng tự trọng. Cuộc đối đầu giữa Peter và Jackson tượng trưng cho sự đối lập giữa quyền lực lạm dụng và sức mạnh của sự giải thoát. Peter đại diện cho hy vọng và lòng can đảm, trong khi Jackson đại diện cho sự độc đoán và tàn bạo. Sự đánh bại của Jackson không chỉ là một chiến thắng về thể xác, mà còn là sự thắng lợi về tinh thần và nhân phẩm. Câu chuyện loạn luân giữa Cathy và cha cô trong bộ phim là một phần quan trọng trong công việc khắc họa các chủ đề về lạm dụng quyền lực và giải thoát, gửi gắm thông điệp mạnh mẽ về tác động tàn phá của lạm dụng và loạn luân. Bộ phim không chỉ là một câu chuyện về sự đau khổ và tuyệt vọng, mà còn là một hành trình tìm kiếm hy vọng và sự cứu rỗi. Đồng thời, phim cũng tôn vinh sức mạnh của lòng can đảm.
khi một người dám đứng lên chống lại sự bất công và tìm kiếm sự giải thoát cho bản thân và những người xung quanh. Thông qua nhân vật Peter, phim khẳng định rằng dù trong hoàn cảnh tối tăm nhất vẫn có thể tìm thấy ánh sáng và sự giải thoát. Diễn xuất của các diễn viên chính trong Heart of the Dark đã góp phần quan trọng vào sự thành công của bộ phim. Terence Cooper đảm nhiệm vai Jackson, người cha độc đoán và lạm dụng. Với sự thể hiện đầy ám ảnh và mạnh mẽ, Cooper đã thành công trong việc khắc họa một nhân vật vừa tàn nhẫn vừa phức tạp. Sự hiện diện của ông trên màn ảnh tạo nên một cảm giác đe dọa và sợ hãi, giúp làm nổi bật tính cách bạo lực và kiểm soát của Jackson. Diễn xuất của Cooper không chỉ đơn thuần là sự thể hiện của một kẻ ác, mà còn cho thấy những mâu thuẫn nội tâm và nỗi đau của nhân vật. Mary Regan trong vai Cathy đã mang đến một màn trình diễn cảm động và đầy cảm xúc. Regan đã khắc họa rõ nét sự cam chịu và đau khổ của Cathy, từ những ánh mắt sợ hãi cho đến những khoảnh khắc yếu đuối và bất lực. Diễn xuất của Regan đã thành công trong việc truyền tải nỗi đau tâm lý và sự tổn thương mà Cathy phải chịu đựng. Sự phát triển của nhân vật từ một người phụ nữ yếu đuối trở nên mạnh mẽ và quyết đoán hơn cũng được Regan thể hiện một cách tự nhiên và thuyết phục. Bruno Lawrence trong vai Peter mang lại sự cân bằng và hy vọng cho câu chuyện. Lawrence thể hiện một Peter đầy lòng nhân ái và kiên định, người quyết tâm cứu Cathy khỏi sự kiểm soát của Jackson. Diễn xuất của Lawrence mang đến sự ấm áp và sự bảo vệ, làm nổi bật sự đối lập giữa anh và nhân vật Jackson. Những khoảnh khắc tương tác giữa Peter và Cathy được Lawrence thể hiện một cách nhẹ nhàng nhưng đầy sức mạnh, cho thấy sự chăm sóc và tình yêu chân thành của anh dành cho Cathy. Bruno Lawrence, Mary Regan và Terence Cooper đều mang đến những màn trình diễn xuất sắc, khắc họa rõ nét các khía cạnh phức tạp của nhân vật và truyền tải mạnh mẽ các chủ đề về lạm dụng, quyền lực và giải thoát. Sự hòa quyện giữa diễn xuất tài năng và câu chuyện đầy cảm xúc đã giúp Heart of the Dark trở thành một bộ phim đáng nhớ và sâu sắc. Đây thực sự là một bộ phim đậm chất tâm lý và đầy cảm xúc. Một tác phẩm nghệ thuật mang lại cho người xem nhiều suy ngẫm về bản chất con người, quyền lực và sự giải thoát. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.